giữa lòng một khu dân cư yên tĩnh ở phía đông nam Sài Gòn, có một ngôi nhà không chỉ để ở, mà để sống, để thư giãn và để trở về. Long Vi Villa, nơi nhịp chuyển của thiên nhiên hòa vào từng sinh hoạt thường ngày, nơi kiến trúc không phô trương mà lặng lẽ nuôi dưỡng sự gắn kết. Xin mời bạn cùng theo dõi hành trình thiết kế và trải nghiệm một ngày bình thường tại Long Vi Villa để cảm nhận cách không gian sống được House Space kiến tạo hòa cùng nhịp sống của gia chủ như thế nào. Công trình nằm trên lô đất 450 m² với kích thước hai cạnh là 15 và 30 m. Theo quy định, khoảng lùi xây dựng là 6 m, các mặt còn lại là 2,5 m. Nhưng kiến trúc sư cùng chủ nhà đã quyết định chỉ xây dựng với diện tích vừa đủ, nhường thêm diện tích cho hồ bơi và cây xanh cảnh quan, nhằm mang thiên nhiên vào gần hơn không gian sinh hoạt thường ngày. Ngôi nhà 3 tầng được House Space tổ chức công năng hợp lý, đáp ứng trọn vẹn nhu cầu sinh hoạt và nghỉ ngơi của gia chủ. Tầng 1 là không gian sinh hoạt chung với phòng khách, bếp và khu ăn, mở về hướng đông nam, nơi có hồ nước và cảnh quan, đồng thời khép kín về hướng tây bắc để bố trí khu phụ trợ. Tầng 2 là không gian nghỉ ngơi, gồm phòng ngủ chính và 2 phòng ngủ con có thể kết nối linh hoạt. Tầng 3 là không gian giải trí và thư giãn, gồm phòng chiếu phim, phòng đa năng liên thông với sân thượng và một phòng ngủ phụ dành cho khách. Tổng thể ngôi nhà tạo nên một cấu trúc rõ ràng, tiện nghi và gắn kết giữa các không gian sống. Kiến trúc mặt ngoài được định hình bởi các mái hiên vươn dài theo phương ngang. Không chỉ tạo nên ngôn ngữ kiến trúc giản dị, các mái hiên này còn đóng vai trò che chắn nắng mưa và bảo vệ những hoạt động đa dạng diễn ra bên dưới. Như tại khu sảnh đó là một ví dụ điển hình. Ngày mới bắt đầu trong sự tĩnh lặng dịu dàng, nơi mỗi khoảnh khắc gia đình trở nên trọn vẹn giữa không gian sống an yên do House Space kiến tạo. Trung tâm ngôi nhà là không gian khách, bếp, ăn, được thiết kế liên thông, mở ra mái hiên rộng với hồ bơi và mảng xanh bao quanh, ôm trọn sinh hoạt hàng ngày của gia đình. Nhờ hệ cửa kính lớn có thể giấu hoàn toàn, ranh giới trong và ngoài nhà được xóa nhòa, khiến chu vi ngôi nhà như mở rộng đến tận hàng rào, vượt ra ngoài giới hạn sàn xây dựng thông thường. Thông tầng lớn ở giữa nhà còn tăng cường kết nối theo trục đứng, mang lại cảm giác thoáng đãng và thư giãn như một khu nghỉ dưỡng tại gia. Hành lang cầu thang được thiết kế mở rộng, trở thành một cây cầu thú vị bắc ngang qua giữa nhà, nơi có thể thong thả đứng ngắm sân vườn, cảm nhận những chuyển biến nhẹ nhàng của nắng gió và quan sát toàn cảnh thiên nhiên hòa nhịp cùng sinh hoạt của các thành viên trong gia đình.
Trong thời đại công nghệ phát triển, con người, đặc biệt là trẻ nhỏ, ngày càng có xu hướng thu mình và ít tương tác hơn. Bởi vậy, việc thiết kế ngôi nhà hôm nay không chỉ đáp ứng công năng mà còn cần gợi mở sự kết nối, khuyến khích tương tác và vun đắp tình cảm gia đình. Ngôi nhà không chỉ là nơi ở mà còn là không gian nuôi dưỡng yêu thương, được kể lại qua từng câu chuyện thiết kế. Phòng ngủ chính được thiết kế tối giản, kết hợp khu thay đồ và vệ sinh mở thoáng ra sân vườn. Rèn, cây xanh và lam gỗ vừa đảm bảo riêng tư, vừa giữ không gian tràn ngập ánh sáng tự nhiên. Khi ánh mặt trời vừa khuất, cũng là lúc ngôi nhà lên đèn. Ánh sáng kết hợp với cây xanh, mặt nước cùng vật liệu có tông màu trầm, căn nhà trở nên ấm cúng, thanh bình và sang trọng. Đó cũng là khoảnh khắc cả gia đình quây quần bên nhau, cùng thưởng thức những bộ phim yêu thích trong không gian giải trí riêng tư, được trang bị hệ thống âm thanh và màn hình chất lượng cao, như một rạp chiếu phim thu nhỏ giữa lòng tổ ấm. Từ những ngày đầu lắng nghe mong muốn của gia chủ vào năm 2022, sau gần 3 năm thiết kế và thi công, Long Vi Villa đã hoàn thành, hiện thực hóa ước mơ về một không gian sống trọn vẹn. Chúng tôi tin rằng một thiết kế tốt bắt đầu từ cấu trúc rõ ràng, công năng hợp lý và sự thấu hiểu nhu cầu thực sự. Khi mọi thứ được tổ chức mạch lạc, sắp xếp khoa học với tỷ lệ hài hòa, công trình sẽ tự khắc hiện ra vẻ đẹp và giá trị thẩm mỹ. Với House Space, công việc thiết kế thi công không đơn thuần là xây một ngôi nhà, mà còn là góp phần tạo nên một tổ ấm thực sự dành cho khách hàng.